Nguyễn Thành Công xin trân trọng kính chào quý vị. Ngày 21 tháng 5 sắp tới là ngày bầu cử sơ bộ vào các chức vụ dân biểu, nghị sĩ, tiểu bang Virginia cho nhiệm khóa 2022-2024. Chúng tôi hiện đang có mặt tại cơ sở Pragmatic Reston, Virginia. Xin được gửi đến quý vị một số hình ảnh về cuộc vận động tranh cử của ứng cử viên người Mỹ gốc Việt đầu tiên vào chức vụ dân biểu tiểu bang Virginia, quận hạt 10. Đó là cụ đại tá Hùng Cao, cũng là người đã từng phục vụ vào binh chủng hải quân. Xin được gửi đến quý vị một số hình ảnh về cuộc tiếp xúc của ứng cử viên Hùng Cao đến các cử tri, cùng chia sẻ của ông về những mục tiêu cũng như chương trình làm việc của ông và những nhận định của các cử tri về ứng cử viên Hùng Cao, với hy vọng sẽ cung cấp đến quý vị một số những thông tin để quý vị có được sự lựa chọn các ứng cử viên và chức vụ dân biểu của tiểu bang Virginia cho nhiệm khóa 2022-2024 sắp đến. I love him, I support him. People asking me why do I support Hùng Cao? I would say that because he will make us proud. He will make us proud to be American and to be the Vietnamese American. My friend, Mr. Bauer, will talk more about Hùng Cao, so I have to save time for him. Okay? Thank you. Kimmy, thank you. My name is Mike Bowers. I'm honored to be here for, I think, the past 30 years. I've had the privilege to work alongside active military personnel as well as veterans. And I think no one will contradict me when I say you won't find a finer group of people. Patriotic, love their country, determined to do the right thing whether it's hard or not. And I think that perfectly describes Hùng Cao. A retired Navy captain, over 20 years of service to his country, Iraq, Afghanistan, Somalia. Now he wants to continue serving his country as a congressman. So let's do what we can to help him do that. And call him up here for Go to Andy. Thank you, ladies and gentlemen, so much for being here. I'm so humbled. There's so many people that came from all over the United States, including Florida. Just for those of you who don't know my story, I left at the age of 4. My parents, just like a lot of these Vietnamese Americans, were like we like to call ourselves Americans with Vietnamese roots. And we left everything we had behind. In fact, we only had two suitcases, and somebody stole one of them. So, that's but in those suitcases were memories. That's all my mom would cherish. She brought photo albums of our families and their history so that we would never forget. And we came to this amazing place called the United States, and it gave us home, purpose. I mean, it gave us opportunity. We ended up living in Africa for 7 years before my parents had to make a hard decision of bringing us back here while my dad remained in Africa to work for many years without us. And then, he'd come back every 6 months. But again, this country gave us such amazing opportunity. I went to Thomas Jefferson High School for Science and Technology, the very first class to graduate from there. I went to the United States Naval Academy. It gave me the opportunity to get my master's in physics at Naval Postgraduate School. I went to Harvard. I went to MIT. I had patents in my name. This is the opportunity we had. But what I owe so much to this country, and I think we all owe, is the opportunity they gave us. Right, and so that's why I paid back this country with my service. I fought in Iraq, Afghanistan, Somalia. I've been to Pakistan. I've been to Albania. I dove in ocean depths. I recovered John F. Kennedy Jr. I recovered the USS Monitor. I recovered airline crashes. I recovered planes of friends of mine who died. And this is my payback. But there's a while I was fighting the enemy over there, I realized that there was another enemy that crept in as the enemy of communism. Everything that we escaped from, this idea of communism, Marxism, socialism, whatever you want to call it, and now they call it equity, right? This is communism at its finest.
And this enemy needs to be stopped. And this is why I'm stepping back up. I stepped out of retirement and stepped up to fight for what we ran away from. I believe the immigrants in this country are going to be the ones that remind you know, I don't want to say Native Americans, but people who've grown up here remind you how fragile liberty is. We understand what it's like to wake up one day without a flag to stand under or a country to call you, and we would never allow that to happen to you. And I will never allow that to happen to my children either. So, you know, again, this is a great country, and we have great people, and they try to tear us apart with ideas like equity. You know, equity is not the same as equality. You know, we're taking away meritocracy. You know, what we were taught is, in my family, we were taught that, you know, they can take away your money, they can take away your wealth and your position, but they can never take away knowledge. The knowledge is in your head. And that's why we pushed education so hard. And that's why you see all of us have always pushed our kids to study hard. That's why my son got accepted to Naval Academy to follow my footsteps. We did this. We sacrificed. My wife homeschooled all our kids because she couldn't let them be indoctrinated in our school systems. And that's why we're here. You know, and this is what freedom is, and this is what freedom means. That you have to sacrifice a little bit by yourself. You know, we're not rich. You know, we live a humble life. But the thing is that the wealth we have is in the love of our family, the love of our country, and teaching our kids to sacrifice and love everything else too. So, ladies and gentlemen, thank you so much for your support. Chúng tôi ghi nhận cuộc tiếp xúc và trao đổi của ứng cử viên dân biểu Hùng Cao với khoảng gần 100 cử tri người bản xứ Hoa Kỳ và người Mỹ gốc Việt đã diễn ra trong vòng thẳng thắn, chân thành. Cựu đại tá Hải quân Hoa Kỳ Hùng Cao đã trân trọng dành thời giờ giải đáp những câu hỏi của cử tri một cách thỏa đáng. Về phía cử tri tham dự, nhận xét chung của họ là cựu đại tá Hùng Cao đã biểu lộ nhân cách của một nhà lập pháp, đại diện dân có đức tính, thành tâm phục vụ, kiến thức phong phú khoa học lẫn kinh tế, xã hội, nhân văn, gần gũi với cội nguồn Việt Nam, không quên xuất xứ của một người Việt tị nạn cộng sản và trân quý giá trị của tự do, dân chủ, công bằng, xã hội. Ông đã thể hiện một bản tính cương nghị và mạnh mẽ chiến đấu cho lẽ phải và không bị đóng khung vào truyền thống cực đoan, giáo điều, chia rẽ và mị dân của giới chính trị gia. Chắc chắn, cựu đại tá Hải quân, ứng cử viên dân biểu quận hạt 10, tiểu bang Virginia Hùng Cao sẽ cống hiến cho đất nước Hoa Kỳ nói chung và cộng đồng người Mỹ gốc Việt không cộng sản nói riêng những giá trị và phẩm chất tốt đẹp nhất cho đời sống người dân nếu ông được đắc cử vào ngành lập pháp Hoa Kỳ nhiệm khóa 2022-2024. Đại tá qua đến Mỹ lúc đại tá mới 4 tuổi là với tư cách là một người tị nạn Việt Nam. Bây giờ thì đại tá là cựu đại tá của của Hải quân Hoa Kỳ, và bây giờ thì đại tá ra tranh cử với chức vụ dân biểu. Thưa đại tá có biết những cái nhu cầu và những cái quan tâm gì đặc biệt của cộng đồng người Mỹ gốc Việt, và nếu mà đại tá được đắc cử thì đại tá có thể những gì là ưu tiên của đại tá để đáp ứng được những cái nhu cầu và mong muốn của cộng đồng người Mỹ gốc Việt? Dạ, cảm ơn anh. Mình người Mỹ gốc Việt á, mình chỉ có ưng là equality, là ai cũng cân bằng. Là tại mấy cái trường giống như là Harvard, Stanford, Yale nó không cho mấy người Việt vô, tại vì họ nói mình nhiều người quá, mình thông minh quá, mà cái đó phải là equality. Mình phải cần là mỗi người là bắt đầu cùng với nhau á. Khi mà mình thi vô được thì mình thi. Thành ra vì vậy Hùng muốn là cái equality cho mỗi người Mỹ. Thưa đại tá, từ đây cho tới ngày bầu cử sơ bộ ngày 21 tháng 5, đại tá có lời kêu gọi gì đối với cử tri để họ có thể hỗ trợ cho đại tá một cách cụ thể để đại tá đạt được kết quả cho cái ngày bầu cử sơ bộ 21 tháng 5? Dạ, Hùng chỉ cần là mấy người Mỹ gốc Việt á, mình kêu bạn mấy cái người bạn mà ở bên cái District 10 á,
để tới đi vote cho Hùng cái ngày đó. Cái ngày đó là ngày thứ Bảy mà phải coi chừng cái chỗ mà nó chỉ có 11 chỗ để đi bầu cử, thành ra mình chỉ cần là mỗi người biết đi đâu và mấy giờ được đi. Thành ra cái đó là 9 giờ sáng tới 4 giờ trưa ở 21 tháng 5. Xin cảm ơn Đại tá Cao Hùng và xin kính chúc Đại tá gặp được nhiều may mắn và đạt được rất nhiều hỗ trợ để Đại tá vào Quốc hội Hoa Kỳ. Cảm ơn anh, cảm ơn anh chị và cô chú.